Texas vào tháng 4 vừa rồi khi mà họ công bố top 100 công ty bán hàng trực tiếp. Hãy cùng tôi xem cái hành trình này. The Global 100 to acknowledge the achievements of direct selling companies and provide a clear picture of the magnitude of the channel. But the Global 100 is more than just a list. It's a celebration of a way of doing business that transforms lives. The Direct Selling News Global 100 companies are leaders in a community that spans the world, bringing well-known brands and innovative new products to millions of consumers. Other sectors of the economy are just now catching on to what direct selling has known for decades. Individuals desire to pave their own path with flexible opportunities to own their own business and be their own boss. Direct selling companies today, as they have for generations, offer people from all walks of life just such an opportunity. And as a result, direct selling is embraced by approximately 100 million people around the world. The Direct Selling News Global 100 companies are making a lasting, positive impact on the global economy, changing lives, transforming communities. That is direct selling today, and that is what we've come together to celebrate tonight. At number 30 from New Zealand with Chúng ta đứng thứ 30. $1 million in revenue. Everybody, we're only just getting started. The best is yet to come. Và tôi có thể nói đây mới chỉ là những khởi đầu và những điều tốt nhất vẫn còn chưa tới, phải không ạ? So we've made wellness and beauty affordable. Và chúng tôi đang tạo ra đó là những cái việc là tận hưởng hay là chăm sóc sức khỏe và sắc đẹp, nó không còn là những cái quyền lợi đặc quyền nữa. So we empower people to enjoy all of the luxuries that life offers. Chúng ta đang tạo điều kiện để tất cả mọi người có thể được tận hưởng những cuộc sống xa hoa. It's up to the individuals to embrace the opportunity or walk away from it. Và điều đó tùy thuộc vào mỗi cá nhân khi mà chúng ta trân trọng cái cơ hội và chúng ta nỗ lực mỗi ngày để chúng ta có thể đạt được những thành quả tốt nhất. So we offer a super highway to health and prosperity. Và có thể nói chúng ta đang tạo ra một cái hành trình, một con đường cao tốc đến với cả hạnh phúc và thịnh vượng. So remember, you are what you eat. Hãy luôn nhớ rằng chúng ta chính là những gì mà chúng ta ăn mỗi ngày. Nothing gets in your mouth by accident. Và không gì mà chúng ta bỏ vào miệng ăn hàng ngày là một cái thứ ngẫu nhiên cả. You see, if a nutrient isn't in the food chain, it won't be available to your body. Bởi vì một cái sản phẩm dinh dưỡng mà nó không tồn tại trong chuỗi thức ăn thì nó không được phép hấp thụ trong cơ thể của chúng ta. So the population is under threat today around the world because of processed foods. Và do đó rất nhiều những cuộc sống, những sức khỏe của mọi người mỗi ngày đang bị ảnh hưởng bởi những cái sản phẩm, thực phẩm và đóng hộp thực phẩm mà chế biến làm sẵn. They are nutrient deficient. Và đó là những cái sản phẩm mà rất là thiếu dinh dưỡng. So supplementation is absolutely essential for insurance. Và do đó là những cái thực phẩm bổ sung là những cái điều vô cùng cần thiết. You see, disease only strikes a vulnerable body. Bởi vì chúng ta thấy được rằng bệnh tật chỉ xâm nhập được vào những cơ thể yếu ớt mà thôi. So just remember, you must eat to live, not live to eat. Do đó hãy nhớ cái điều quan trọng này, đó là chúng ta hãy ăn để sống chứ không phải là sống để ăn. You see, the healthy have many wishes, but the sick only have one. Và cũng nhìn thấy rằng là những người khỏe mạnh thì họ sẽ có rất nhiều những ước muốn, trong khi những người đau ốm bệnh tật thì họ chỉ có một duy nhất một điều ước mà thôi. I've never met a rich person that was sick that wanted to make more money. Tôi chưa bao giờ gặp những cái người giàu nào mà đang gặp những bệnh tật mà họ mong muốn là họ có thêm nhiều tiền hơn cả. They just want their life back again. Họ chỉ mong muốn là họ có lại cái cuộc sống của mình mà thôi. Because when you're in intensive care, it's too late to take your nutrient supplements. You have to take them before, and you won't get sick. Bởi vì cái điều quan trọng là khi mà chúng ta đã vào bệnh viện rồi thì chúng ta không cần đến những cái thực phẩm bổ sung nữa, mà cái điều quan trọng là chúng ta hãy có thực phẩm bổ sung ngay từ trước những cái thời điểm mà chúng ta gặp phải bệnh tật. Let me rephrase that. We cannot guarantee that you may never get sick, but the consequences will never be as serious. Nhưng mà tôi có thể là nói rõ hơn một điều, đó là gì? Khi mà sử dụng thực phẩm bổ sung thì nó không phải là một cái đảm bảo rằng chúng ta sẽ không gặp bệnh, nhưng mà chắc chắn rằng nó sẽ bớt nghiêm trọng hơn rất nhiều. So every family will experience tragedy at some stage in their life. Và có thể nói là mỗi gia đình thì đôi khi sẽ gặp phải những cái giai đoạn khó khăn trong cuộc sống. I lost my parents with cancer.
And my younger brother was dead at 46 with cancer. Và bố mẹ của tôi thì mất bởi bệnh ung thư, cũng như là em trai của tôi thì cũng mất vào năm 46 tuổi bởi căn bệnh ung thư. I didn't start New Image to make money. I started New Image to avoid cancer, to save my life, to break the pattern. Tôi không bắt đầu New Image để kiếm tiền, mà tôi bắt đầu New Image để có thể vượt qua được những cái khó khăn đã định trước, đó là căn bệnh ung thư nó có thể xảy đến với tôi. You see, all disease and even aging is a result of a dysfunctional immune system. Và có thể nói rằng là mọi cái bệnh tật thì nó đến bởi vì cái dấu hiệu mà chúng ta bị lão hóa, và tức là mọi bệnh tật kể cả lão hóa thì nó đến từ việc là chúng ta thiếu đi cái sức khỏe hệ miễn dịch. So intervention is a logical approach, it's common sense. Và do đó là cái cách thức mà chúng ta phải làm cho chúng ta là giảm bớt cái lão hóa đi. So the most complex code of life is cholesterol. Cái gọi là cái chuỗi gen mà phức tạp nhất ở trong cơ thể của chúng ta. It's a spiritual product. Sản phẩm sữa non chính là một cái sản phẩm tuyệt vời nhất. Every religion on the planet recognized that colostrum was a gift from God, a gift of life. Có thể nói sữa non chính là cái sản phẩm kỳ diệu từ tạo hóa ngay từ những cái ngày đầu tiên khai thiên lập địa. Because no mammal can survive without colostrum at birth. Và có thể nói rằng đặc biệt là với những cái động vật có vú, nó không thể nào sống sót được nếu như mà thiếu sữa non. So all mammals get the same diseases. Và do đó là với các loài động vật có vú thì có thể gặp phải những căn bệnh tương tự như nhau. It doesn't matter whether it was a rat or an elephant. Và nó không phân biệt rằng là một con chuột hay là một con voi. It has 2 legs or 4 legs. Nó chỉ phân biệt là những cái động vật có vú là 2 chân hay 4 chân mà thôi. We are a species. We suckle our young and we're warm-blooded. Và chúng ta là có cùng một cái gần giống như một cái giống loài, đó là chúng ta có máu nóng. So we get colostrum from the cow because we have lots of cows in New Zealand. Do đó chúng ta có sử dụng cái sữa non từ bò, bởi vì là ở tại New Zealand thì có rất nhiều bò. When the mother cow has a baby, they must have colostrum or it will die. Khi mà bò mẹ mà sinh sản thì chắc chắn là bò mẹ sẽ phải sản sinh ra sữa non, nếu không thì bò mẹ sẽ chết đi. But each mother cow produces enough colostrum for 6 babies. Nhưng mà bò mẹ thì một cái bò mẹ thì có thể sản sinh ra sữa non đủ cho 6 con bò con. So our agreement with the mother cow is that the baby calf gets the first milking and New Image gets the next 5 milkings. Do đó chúng tôi đi đến một cái thỏa thuận với bò mẹ, đó là bò con thì sẽ được hưởng sữa non đầu tiên và sau đó thì đến New Image của chúng ta. So you can see it's a sustainable resource, a renewable resource. Và do đó là các anh chị có thể thấy đó là một cái quy trình mà có thể đảm bảo được cái tính lâu dài và nó luôn luôn là tăng trưởng vững bền. But because cows don't wash and they're not hygienic, the cow's colostrum is more potent than human colostrum. Và có thể nói rằng là cái sữa non từ bò mẹ thì nó có nhiều chất dinh dưỡng, nhiều protein hơn là sữa non từ người luôn. So just for clarity, all mammals get blood poisoning, food poisoning, diarrhea, like pneumonia, COVID, all of the infections and bacterial and viral infections. Và có thể nói rằng là tất cả những loài động vật có vú thì đều có thể gặp phải những cái bệnh tật giống như nhau, như là nhiễm trùng máu hay là những cái nhiễm vi khuẩn bên ngoài hay là những cái virus bên ngoài tương tự như nhau. So we're acknowledged as the pioneer of the colostrum industry globally. Và New Image chính là một công ty tiên phong trong lĩnh vực về sữa non trên toàn cầu. So colostrum is about immunizing and healing. Và do đó sữa non thì có tác dụng đó là tập trung để có thể nâng cao cái sức khỏe hệ miễn dịch cũng như là chữa lành. I believe the God particle is in colostrum, not out there in the cosmos. Và tôi có thể nói rằng sữa non chính là món quà của Chúa hay là món quà của mẹ thiên nhiên dành cho tất cả mọi người. So colostrum is the gift of creation. Sữa non chính là một món quà của tạo hóa tạo ra. Only 3 days is colostrum. After that is milk, which is food. Totally different. Colostrum is not milk. Và tôi có thể nói rằng là sữa non chỉ có thể sản sinh ra 72 giờ sau khi bò mẹ sinh con, và sau đó thì là bò mẹ sẽ tạo ra sữa, và sữa non thì khác hoàn toàn với sữa.
Colostrum is the transfer of the software program from the mother to the baby. Có thể nói sữa non chính là cái việc mà chúng ta chuyển giao cái phần mềm từ bò mẹ sang bò con. When that's done, milk is food to continue the growth of the newborn. Và sau khi mà cái quá trình chuyển giao diễn ra thì sữa non nó chuyển thành sữa, và sữa thì chỉ giúp cho chúng ta là lớn lên, tạo ra những cái dinh dưỡng căn bản mà thôi. So just remember colostrum is blood serum filtered by the mammary gland. Và có thể nói rằng sữa non thì nó giống như là huyết thanh mà được lọc ra bởi tuyến vú vậy. It has every life force that blood has. Và sữa non nó có cái sinh lực giống như là dòng máu. But blood is more complex because you've got different blood types. Not everybody can take the same. Nhưng mà máu thì phức tạp hơn, bởi vì máu chúng ta có những cái nhóm máu khác nhau, và không phải ai cũng có thể nhận được máu của những người khác trừ khi là chúng ta cùng nhóm máu. But with mammal colostrum, it can go to every mammal species, including man. Nhưng mà sữa non của các động vật có vú thì nó có thể dành cho tất cả những cái động vật có vú khác, kể cả là con người có thể sử dụng. So we've heard a lot about IgG and we see it everywhere. Và chúng ta có thể thấy được và chúng ta nghe được cái lý thuyết về IgG, và nữa các anh chị có thể nhìn quanh trong những cái hình ảnh xung quanh nhà chúng ta. That's only one immunoglobulin, only one. Nhưng mà IgG thì nó mới chỉ là một trong những thành phần mà kháng thể có trong sữa non. There are more powerful ones in new image colostrum. Mà chúng ta còn có nhiều hơn như thế, chúng ta có nhiều immunoglobulin hơn ở trong sản phẩm sữa non của New Image. We only use that marker because other companies use that marker, but we want to set a gold standard. Và chúng ta đang muốn tạo ra một cái tiêu chuẩn đặc biệt của chúng ta. IgM is 10 times more powerful than IgG. Bởi vì bên trong sản phẩm của chúng ta còn có thêm IgM, và đó là một cái thành phần mà nó còn mạnh gấp 10 lần IgG thông thường. And then there's IgA and IgY. We're going to teach you a lot about these as we discover more and more through our science. Và chúng ta còn có IgA, IgY và rất nhiều những cái thành phần khác mà nó vượt trội. So when mankind fights a war, they have many different weapons. They just don't have one. Và khi mà chúng ta có những cái chiến tranh với con người thì có rất nhiều những cái loại vũ khí, đúng không ạ? Chứ không phải là chỉ có một loại vũ khí chung. To fight bacteria and viruses, you need many weapons, not just one. Do đó là để có thể chống lại những cái virus, những cái dịch bệnh ở bên ngoài thì các bạn cần rất nhiều vũ khí chứ không phải là một loại vũ khí. So antibodies are viral assassins that are programmed, that have memory, that have instructions. Do đó có thể nói kháng thể chính là những cái sát thủ virus mà có thể là tiêu diệt các loại virus xâm nhập vào cơ thể. So they're protecting your body from the barbarians. Và do đó là nó sẽ giúp bảo vệ cơ thể của chúng ta với những cái tác nhân gây hại bên ngoài. And now colostrum, when it addresses the immune system, puts the protective barriers around your body to stop invasion. Và do đó là cái tác dụng của sữa non đó là tạo ra một cái hàng rào bảo vệ cho cơ thể của chúng ta với những cái tác nhân gây hại bên ngoài. So we get infection through the skin. Và chúng ta có thể là có những cái tác nhân gây hại nó xâm nhập thông qua da của chúng ta. Through the mucous membrane in the mouth. Có thể thông qua là đường miệng. Through our lungs. Có thể thông qua phổi. Through our digestive system. Có thể thông qua hệ tiêu hóa. And that's where we got to stop it. Do đó là tất cả chúng ta cần, cái điều chúng ta cần làm đó là ngăn chúng lại. And that's what our focus is. Và đó là những cái điều mà tôi muốn tập trung vào. Strengthening the barriers. Hãy tạo ra một cái hàng rào để có thể là ngăn chặn những cái tác nhân gây hại bên ngoài. So all vaccination was meant by Mother Nature to be oral, not with a needle. Và một cái hình thức tiêm phòng mầm bệnh đó là chúng ta đó là thông qua đường uống chứ không phải thông qua đường tiêm. The polio vaccine is a syrup, you take it orally. Có nhiều loại vaccine đó là thông qua giống như là siro, đó là các anh chị có thể uống vào đường miệng. But there's a lot more money in the needle. Nhưng mà bây giờ thì chúng ta tốn rất nhiều tiền để có thể có những cái vaccine mà tiêm qua tay, tiêm qua ống tiêm. Everything that New Image does is natural and works with nature. Do đó tất cả những gì mà New Image đang làm đó là chúng ta dùng những gì từ thiên nhiên để có thể giải quyết những vấn đề xảy ra. So remember, viruses will only establish in a host that has a compromised immune system. Do đó là cái virus nó chỉ có thể là đến với chúng ta khi mà cái hệ miễn dịch của chúng ta nó không đủ khỏe mạnh. So we simply close the door and erect the fences.
Do đó là cái điều quan trọng nhất đó là hệ miễn dịch của chúng ta phải tạo một cánh cửa, đóng cái cánh cửa đó lại để virus không thể xâm nhập được. So colostrum is a life force. There is no other supplement or ingredient in the world that is a life force. Và có thể nói sữa non chính là một cái nguồn dinh dưỡng cũng như là một cái nguồn dinh dưỡng duy nhất mà có thể giúp cho tương thích với mọi tế bào trong cơ thể. Mammal colostrum is compatible to every cell in your body. Và với những cái sữa non từ những cái động vật có vú thì nó có thể tương ứng với mọi tế bào trong cơ thể chúng ta. But the body is medical and metaphysical as well as physical, just like your mobile phone or a computer. Và có thể nói cơ thể của chúng ta thì vừa là hữu hình và vừa là vô hình, giống như là cái hệ máy tính hay điện thoại di động thì phải có cả phần cứng và phần mềm để điều khiển vậy. We can see the physical, but we can't see the metaphysical. Đôi khi chúng ta có thể nhìn thấy được phần cứng nhưng mà chúng ta sẽ không biết được là cái phần mềm bên trong như thế nào. Nobody can see a dream, nobody can see a nerve functioning. Không ai cho chúng ta có thể thực sự nhìn được cái giấc mơ hay là có thể nhìn được những cái neuron thần kinh như thế nào ở trong cơ thể. So we're about reprogramming the immune system. Do đó cái điều quan trọng là chúng ta có thể tái lập trình được cái hệ miễn dịch của chúng ta. It's important that software is upgraded regularly. Và cái điều quan trọng là cái hệ điều hành hay là cái phần mềm của chúng ta nó phải được nâng cấp thường xuyên. So with mobile phones and computers, we use an app. Ví dụ như là tại trên máy tính hay điện thoại thì chúng ta sẽ có những cái ứng dụng để làm điều đó. So it's easy to explain to other people that colostrum is a multifunctioning app. Do đó cái cách dễ dàng nhất để các anh chị có thể giải thích đó là sữa non chính là một cái ứng dụng đa chức năng của cơ thể chúng ta. It's all about sharing a compelling story that makes sense. Và do đó cái cách mà chúng ta kể chuyện, cái cách mà chúng ta thuyết phục làm thế nào để mọi người hiểu được cái tầm quan trọng của sản phẩm, đúng không ạ? People know today that their phone or their computer gets corrupted with viruses, same as the body. Bởi vì mọi người có thể dễ dàng biết được rằng máy tính hay điện thoại thì có thể dễ dàng bị virus xâm nhập và cơ thể con người cũng tương tự như vậy. So colostrum can upgrade the immune system, the energy system, the cardiovascular system, the digestive system, the nervous system. Và sữa non thì có thể giúp cho chúng ta nâng cấp được hệ miễn dịch, hệ năng lượng, hệ tim mạch, hệ tiêu hóa cũng như là hệ thần kinh. So new image colostrum is acknowledged by scientific authorities around the world as the most powerful app to restore every bodily function back to optimum. Và có thể nói sữa non của New Image cho đến nay được công nhận bởi rất nhiều các thị trường chính là một ứng dụng mạnh mẽ nhất để phục hồi những cái chức năng của cơ thể của chúng ta để có thể đạt được cái mức sức khỏe tối ưu. I don't want to scare you, but you cannot reverse degenerative disease. Tôi không muốn là đe dọa các bạn nhưng mà các bạn sẽ không thể nào mà chống chọi lại được cái bệnh tật. Just the same as if your car engine runs out of oil and seizes up by putting oil back into the engine and will never go again. Bởi vì đôi khi giống như là một cái chiếc xe vậy, khi mà nó đã bị cạn dầu rồi, cạn cái dầu nhớt rồi và chúng ta đổ lại cái dầu nhớt thì có thể chiếc xe, cái động cơ nó không thể hoạt động trơn tru nữa. It's about prevention. Do đó cái điều quan trọng nhất đó là phòng bệnh. So let's look at a video that I've done some subtitles for you on to explain colostrum as an app. Hãy cùng xem một đoạn video để thấy được tại sao sữa non chính là một cái ứng dụng đa chức năng. Our lives are stressful. We move faster, go further, and do more than ever before. To do this, we increasingly rely on technology to stay ahead of the game and cope with the pressures of daily life. And as our to-do lists grow, we update the devices and apps that we use as tools to help us communicate and complete tasks better and faster. But what about our most important tool? How do we update our body to cope with modern life? Most of us don't. In fact, we very often ignore our body's requests to update. Our immune systems are computer inside our body that protects us and keeps things running smoothly. When we are overworked and overtired, so is our body. Struggle with focus, our energy levels are low, and we're at risk from harmful viruses, bacteria, and infections. Your service has been temporarily disconnected. Update your immune system now with the most powerful, multifunctional natural health supplement in the world today. Exclusively from New Image International, Alpha Lipid Lifeline is a delicious supplemented food shake that supports your immunity with 1,600 milligrams of colostrum containing 300 milligrams of immunoglobulins based on a daily dose.
Colostrum is nature's first and most precious food, produced by all mammals in the first few days after giving birth. Colostrum gives newborns everything needed to fight disease-causing agents such as bacteria and viruses, preparing them for a strong, healthy life. Wow, that really is a great educational and informative video. Và đó là một trong những cái video mà có rất nhiều những cái thông tin giáo dục hữu ích cho tất cả chúng ta. So remember, every day you're breathing in over 100 million viruses. Và hãy luôn luôn nhớ rằng là mỗi ngày chúng ta có thể hít vào hơn 100 triệu loại virus. Your only defense is the antibodies that are produced by your body. Và cái kháng thể thì chỉ có thể được tạo ra bởi cơ thể của chúng ta mà thôi. But our colostrum is twofold. It reinforces your number of antibodies and it instructs your natural production of antibodies. Và cái điều quan trọng là kháng thể trong sản phẩm của chúng ta có thể làm được hai việc. Một đó chính là việc là bổ sung kháng thể. Cái thứ hai đó là có thể dạy cho cơ thể của chúng ta làm sao sản sinh ra nhiều kháng thể hơn. We don't realize it, but viruses kill twice as many people as cancer does. Và chúng ta đôi khi không biết được rằng là virus thì gây ta tử vong nhiều gấp đôi các bệnh ung thư, với 15 triệu người tử vong mỗi năm. So it really is a no contest if your body is an optimum defense against the virus. It will win every time or you wouldn't be here today. Có thể nói hệ miễn dịch và virus thì nó còn hơn cả một cuộc chiến. Your ancestors defeated every mutation of virus for the last 200 million years. Và rõ ràng rằng là trong xuyên suốt hơn 200 triệu năm mà con người có mặt thì chúng ta luôn luôn phải đối mặt và chúng ta phải chiến đấu với rất nhiều loại virus. So the difference between antibodies in colostrum and antibodies that are made in a laboratory is mammal antibodies are adaptive, they have instructions and they have memory. Và cái điều quan trọng giữa việc là kháng thể được tạo ra trong phòng thí nghiệm và kháng thể thiên nhiên, đó là kháng thể thiên nhiên và kháng thể tự nhiên, thì nó có thể giúp cho và nó có thể giúp cho cơ thể của chúng ta đạt được một cái trạng thái đó là nó dễ dàng là phù hợp với cơ thể của mỗi người. So antibodies made in a laboratory are Frankenstein antibodies. Và cái kháng thể được tạo ra trong những cái phòng thí nghiệm thì nó giống như những cái kháng thể macaron, Frankenstein. Do you have Frankenstein? Yeah. So they have no memory, they can't adapt, they have no instructions. Và những cái kháng thể đó thì nó không có cái sự ghi nhớ, nó không có cái sự thích ứng trong cơ thể. So man cannot copy nature. Và do đó con người thì không thể nào mà có thể là copy được thiên nhiên cả. So the protection that saved your ancestors is within you. Và do đó những cái gì mà đã từng bảo vệ tổ tiên của chúng ta thì tới nay nó vẫn đang hiện hữu cùng với chúng ta. So let's strengthen it. Do đó là hãy tiếp tục là làm sao để chúng ta có thể trở nên mạnh mẽ hơn. So in 1996, a Nobel Prize winner said the biggest threat to man's dominance on the planet is the virus. Vào năm 1996, một trong những người đạt giải Nobel đã nói rằng trở ngại lớn duy nhất đe dọa sự tồn tại của con người trên trái đất chính là virus. We're doing some stupid things in our search for profit. Và chúng ta con người đã làm rất nhiều những cái điều ngu ngốc để có thể là có được lợi ích của một kinh tế. Corporate profit. Lợi ích cho doanh nghiệp. 70% of antibiotics are going into animal food. Và 70% cái lượng kháng thể của chúng ta có thể có nó đến từ rất nhiều những cái loại động vật. And this is where the viruses mutate, and this is where we get antibiotic resistance from. Và từ những cái việc mà chúng ta ăn uống hàng ngày, ăn uống những cái động thực vật thì nó cũng có thể chính là cái nơi sản sinh ra virus. Once antibiotics are in the food chain, we're going to be continuously getting them. Tuy nhiên là đó là một phần trong chuỗi thức ăn và chúng ta vẫn sẽ ăn những sản phẩm trong chuỗi thức ăn mỗi ngày. So I'm leading a global movement to force governments to ban antibiotics in animal food. Và do đó thì tôi sẽ là một trong những người mà dẫn đầu cái xu thế đó là tạo ra những cái việc mà chúng ta sẽ không ăn những cái sản phẩm hay là nói cách khác giống như những cái thực phẩm bẩn anh chị. I need your help. Và tôi cần sự giúp đỡ từ tất cả các bạn. All of the pigs, all of the chickens, all of the fish farming, believe it or not, are being fed antibiotics. Và chúng ta có thể thấy được rằng là heo này, gà hay là những cái trang trại cá mà sử dụng những cái sản phẩm mà có thể gây hại cho con người chính là những cái mà chúng ta cần lên án. Not for treatment,
just on the chance that they might get another 1 or 2% more survival rate. Và do đó là nó sẽ xảy ra rất là nhiều những cái tác hại đối với cơ thể con người. So why do viruses penetrate the immune system? Vậy thì tại sao virus lại có thể vượt qua được cái hàng rào bảo vệ của cơ thể? This is important. These 5 keys. Đây là 5 cái điều rất là quan trọng. And they're all available in our colostrum, and this is why sometimes one person in the family gets COVID and all the rest don't. Và chỉ có sữa non là chứa 5 yếu tố như vừa rồi các anh chị đang nhìn thấy. Và đó là lý do vì sao có thể trong một gia đình có rất nhiều người nhiễm Covid nhưng mà có một người duy nhất dùng sản phẩm có thể không bị nhiễm. The next biggest problem from the virus is long COVID, the consequences of the damage that's done by the virus. Và còn rất là nhiều điều xảy ra, đó là những cái di chứng mà hậu Covid nữa, đúng không ạ? So we're talking about a new dimension in healthcare called non-pharmaceutical intervention, NPI. Và chúng ta đang hướng tới một cách tiếp cận mới cho chăm sóc sức khỏe gọi là NPI, tức là không can thiệp bằng dược phẩm. So pharmacies are concentrating on treatment, but we're concentrating on prevention. Bởi vì dược phẩm thì liên quan đến vấn đề tập trung vào yếu tố về trị liệu, còn chúng tôi thì muốn tập trung vào yếu tố về phòng ngừa. This is another level up from supplements, non-pharmaceutical intervention. That's where we're targeting. Và đó sẽ là một cái đẳng cấp hoàn toàn khác khi mà chúng ta không can thiệp bằng dược phẩm. So our philosophy is to reinforce and optimize the immune system. Triết lý của New Way chính là củng cố và tối ưu hóa hoàn toàn cái hệ thống miễn dịch của con người. So let me introduce a new word to your vocabulary. Và hãy để tôi giới thiệu với các bạn một cái từ vựng mới để các bạn có thể học. It's called syndemic. Và đó gọi là đại dịch hiệu ứng liên hoàn. Not pandemic, syndemic. Chứ không phải là một dịch bệnh thông thường. If you look up on Google, it's an aggregation of 2 or more concurrent or sequential epidemics or disease clusters. Và định nghĩa cho yếu tố này đó chính là sự hợp nhất của hai hay là nhiều cái dịch bệnh đồng thời, hoặc một chuỗi các dịch bệnh xảy ra liên hoàn, hoặc một cụm bệnh tật cho toàn bộ cộng đồng. So the British medical journal The Lancet recently released a major report. It was called the Global Syndemic of Obesity, Undernutrition and Climate Change. Và một cái tạp chí y khoa danh tiếng của Anh đó là tờ The Lancet gần đây đã xuất bản một cái báo cáo quan trọng về đại dịch toàn cầu cũng như là những cái biến đổi khí hậu và những yếu tố về việc là chúng ta thiếu hụt dinh dưỡng. So this is why the spread and the death rate of COVID is much higher in the first world countries than the third world countries. Do đó là những cái tác hại và cái số lượng người bị chết đi bởi vì cái dịch bệnh Covid trong thời gian đầu tiên thậm chí nó còn vượt lên trên những cái người mà bị chết trong thế chiến thứ 3. Everybody, we've got to eat whole foods, whole natural foods. Và tất cả chúng ta cùng phải quan tâm đến cái yếu tố đó là những cái sản phẩm từ thiên nhiên, những thức ăn từ thiên nhiên. So obesity, diabetes, poor diet, excess sugar, lifestyle, chronic disease, pollution and inflation are making our immune systems weaker. Và có thể nói những cái bệnh tật như là béo phì, tiểu đường hay chế độ ăn kém hay là sử dụng quá nhiều đường, những cái bệnh mãn tính do lối sống ô nhiễm và viêm nhiễm thì nó đều đến từ việc là hệ miễn dịch của chúng ta bị suy yếu. At the same time, the virus is getting stronger and smarter because of antibiotic use. Và cùng với lúc đó thì virus thì càng ngày càng trở nên mạnh mẽ hơn và thông minh hơn. So we're more vulnerable to disease today than any other time in history. Do đó có thể nói rằng ngày nay chúng ta dễ bị nhiễm bệnh hơn bất kỳ thời điểm nào trong lịch sử nhân loại. You got such an important message to share because the world doesn't know this. Do đó các bạn sẽ có một cái thông điệp vô cùng quan trọng để đi chia sẻ, bởi vì thế giới chưa nhiều người biết đến những cái thông điệp này. Most of the world doesn't want to know this because the big business is controlling everything.
Và có rất nhiều người mặc dù họ biết những thông điệp này nhưng họ không thể nào nói được, bởi vì những cái lợi ích kinh tế nó vô cùng to lớn từ phía bên ngoài. They don't care about the consequences, they only care about the profit for the shareholders. Một số người thì không quan tâm đến sức khỏe của nhân loại, mà bởi vì họ chỉ quan tâm đến lợi ích kinh tế họ có thể tạo ra mà thôi. Now let me share something different with you. Và tôi mong muốn chia sẻ một cái điều khác biệt với tất cả các bạn. If you've got a house, you make sure that you protect your house, particularly if there are some undesirable people in your neighborhood. Và khi mà các bạn có một ngôi nhà thì chắc chắn là các bạn mong muốn bảo vệ cái ngôi nhà của mình, phải không ạ? So you put locks on your doors, Cái điều đầu tiên là các bạn sẽ đặt một cái khóa ở trong cửa nhà. put a fence around your property, Các bạn sẽ có hàng rào xung quanh cửa nhà. you have an alarm system, Các bạn sẽ có hệ thống đèn. you have a big dog, Các bạn sẽ có chó canh giữ. Các bạn sẽ có hệ thống báo động. maybe a security system, Và thậm chí là có thể nhiều hơn những cái hệ thống báo động hay là hệ thống an ninh. but not just one security device. Nhưng mà sẽ không phải là chỉ có một cái giải pháp an ninh hay là một cái thiết bị bảo vệ. So let's look at your immune system. Vậy thì hãy nhìn vào cái hệ miễn dịch của chúng ta. It's more valuable in your house or your car. Bởi vì cơ thể của chúng ta thì thậm chí còn giá trị hơn rất nhiều so với ngôi nhà hay chiếc xe của chúng ta. So most people are only partially supporting their health against foreign invaders. Bởi vì do đó là một số người chỉ có thể là bị động trong cái việc là họ đón nhận những cái kết quả về sức khỏe đến với họ. The barbarians could be at your back door right now. Và những kẻ xấu thì có thể xâm nhập vào ngay cái cửa sau của chúng ta khi mà chúng ta chỉ đề phòng ở phía trước mà thôi. How strong is your security system? Vậy thì cái hệ thống an ninh của chúng ta mạnh mẽ đến như thế nào? Các anh chị đã chuẩn bị hay chưa? There's only one real security and it's called Immufort. It's the bodyguard. Và sẽ có một hệ thống an ninh hay là một cái vệ sĩ thực sự, đó chính là sản phẩm Immufort của chúng ta. What's Vietnamese for bodyguard? Vệ sĩ. Vietnamese for bodyguard? Vệ sĩ. Oh, is it? Vệ Oh, sĩ. okay, okay. Let me hear it. Các anh chị có thể nói to không ạ? Again. Okay, well, here it is. Every time you take one of these tablets, you hear the bodyguard. Và khi mà chúng ta những cái những cái con virus muốn xâm nhập thì nó sẽ nhìn thấy cái vệ sĩ này đang đứng đó. So we're looking at the world's most powerfully fortified immunoglobulin product. Và tôi có thể chia sẻ với các bạn, đây chính là viên uống sữa non IgG được chứng nhận mạnh mẽ nhất trên thế giới. 40% of the tablet is antibodies. Với hàm lượng IgG lên tới 40%. So we're looking at in the vicinity of 650 million. Và chúng ta đang nói tới 650 triệu kháng thể trong một liều dùng. Can you imagine the army that's in every tablet to go and fight the virus? Và các chị có thể hình dung là một cái quân đội mà có thể tạo ra một quân đội kháng thể đến từ một viên sản phẩm Immufort để lớn đến như thế nào. So here's another special video for you. Và đây là một cái video clip đặc biệt dành cho tất cả các bạn. Called Microbe Apocalypse. The greatest threat to the human race is not an asteroid. It's not a nuclear holocaust. It's not the collapse of the planet, but insidious, invisible, mutating microbes. This most numerous species on Earth is now more dangerous than any time in history. The first superbug, completely immune to probiotics, has already struck. There are no more options, and bacteria are winning the war. However, there is one last chance to save mankind. A miracle substance that nature has developed over 200 million years of intelligent design. Revered by the ancient Egyptians and Chinese, mentioned many times in the book of Buddha, the Bible, and also the Quran, as being blessed with spiritual powers. Contributing to the development of the polio vaccine, and now may be the savior to protect us during the return of the infectious microbe dark ages. New Image reintroduces an ancient secret for modern times, colostrum. This amazing substance, almost a life force, reinforces the immune system and restores optimal functioning of the complete body.
The key to surviving in a post-mutating viral world is to maintain such a strong immune defense that no pathogen can penetrate and convert your body into a viral incubator. So aggressive are these viruses, they multiply every 20 minutes. One virus entering the body can reproduce to over 1 million in only 7 hours and over 1 billion in 11 hours. You can go to bed healthy and wake up with a life-threatening infection. Transmitted around the world today through carriers in a matter of hours can be SARS, bird flu, Ebola, swine flu, MERS, Zika, dengue and Marburg virus, to name but a few. Colostrum is the only substance that can boost the immune system's defensive warriors with live, programmed and active antibodies that can stop the spread of viruses in the body before they take over. New Image was the global pioneer of the colostrum industry and remains the leader. Introducing Immunifort, the most powerful immunoglobulin fortified tablet with 40% of antibodies, IgG, IgA, IgM, plus IGF-1 and lactoferrin. That's more than the biggest army ever assembled, with billions and billions of battle-programmed warriors with one purpose in life: to seek out and destroy viruses before they destroy you. Boost your immune system, particularly when entering people-congested environments such as hospitals, planes, schools, tourist meccas and public events. You can now shore up your own body's defences by taking a pleasant-tasting supplemental tablet daily for reassuring peace of mind. Prevention and protection should always be your first choice in an increasingly dangerous and infectious world. Your health is simply too precious to leave to chance. Never in history have human immune systems been so compromised than today, with highly infectious viruses circulating. Reinforcing the body's defense system with millions of antibodies is so vital. New Image Immunifort for everybody, every day. Enjoy that? Các bạn thấy tuyệt vời không ạ? So remember, the virus is never going to go away. Và do đó hãy luôn nhớ rằng virus sẽ không bao giờ biến mất. So we sent some of our Immunifort and antibodies to the Utah University in the United States that have a high security laboratory. Và chúng tôi đã gửi sản phẩm Immunifort đến với cả khoa nghiên cứu chống virus của Đại học Utah để được chứng minh hiệu quả trong việc vô hiệu hóa những cái chủng coronavirus. And so we got scientifically validated reports to say that our antibodies neutralize COVID-19 virus. Và do đó là sau đó thì chúng tôi nhận được những cái báo cáo về việc rằng là quốc tế đánh giá là sản phẩm của chúng ta có khả năng đó là có thể là diệt trừ được những cái chủng virus corona như là chúng ta đã biết đến trước đây. So I've been trying to get some clinical trials in hospitals in a number of countries around the world. Do đó tôi đang cố gắng là lấy được những cái nghiên cứu khoa học đến từ những bệnh viện và một số quốc gia khác nữa. But it's very difficult because all of the barriers that are there with the drug companies. Và có thể nói rằng cái điều đó sẽ rất khó khăn bởi vì có rất nhiều những cái rào cản nó đến từ những công ty dược phẩm. They don't want competition. Họ sẽ không muốn những đối thủ cạnh tranh, đúng không ạ? But we'll get there. Nhưng mà chúng tôi sẽ đi đến đó, chúng tôi sẽ cố gắng để đạt được những yếu tố này. So colostrum is a gift of protection. Và có thể nói sữa non chính là một món quà để bảo vệ tất cả. People say, can you take too much colostrum? Và mọi người hỏi rằng là liệu rằng là chúng ta có đang sử dụng sữa non quá nhiều hay không? I don't think so. Và tôi thì không nghĩ vậy. It's the safest oral vaccine on the planet. Và có thể nói sữa non chính là những cái sản phẩm vaccine bổ sung qua đường miệng mà tối ưu nhất. But it is addictive and it does have an effect. Và rõ ràng là khi mà chúng ta sử dụng những cái sản phẩm này mà nó không có những cái tác dụng phụ. But I gotta confess. Và tôi phải thú nhận rằng after midnight there can be some change in your physiology. Và mỗi khi mà đêm đến thì nó sẽ có những cái sự thay đổi trong cơ thể chúng ta mà chúng ta không biết đến. Okay, we're gonna have a bit of fun.
Và đấy là những hình ảnh rất là vui về những sự thay đổi. A little boy aged 6 years sent this to me. Angels don't eat, but they stay healthy by drinking alpha-lipic colostrum from holy cows. Và một cậu bé 6 tuổi thì có nói với tôi một câu chuyện rằng là những cái thiên thần thì họ không cần ăn nhưng mà họ vẫn trở nên khỏe mạnh bởi vì họ uống sữa non alpha lipid từ những cái cô bò tiên. So every nationality has holy cow. Why? Vậy thì tại sao chúng ta lại có những bà tiên bò hay những cô tiên bò như vậy? Because of colostrum. Bởi vì là những cô tiên bò thì có thể có sữa non. The word vaccine is Latin for cow. Bởi vì From the cow. That's what vaccine means. Bởi vì vaccine trong tiếng Latin chính là những cái mà nó đến từ con bò. The world's first vaccine was from cowpox to stop smallpox, but it was just a scratch on the skin. Và do đó là một trong những cái nghiên cứu về những cái vaccine đầu tiên thì nó đến từ những sữa non của bò. Isn't it amazing how we get conditioned and we lose some of the facts of reality of where things came from? Và do đó chúng ta có thể nhìn thấy những điều đã xảy ra, những thực tế đã diễn ra. So we're the only company offering recalibration of the body. Và chúng tôi có thể nói chúng tôi là một trong những công ty duy nhất mà có thể tạo ra được một cái trạng thái đó là tái cân bằng cơ thể. Because only colostrum can recalibrate. Bởi vì chỉ có sữa non là có thể tái cân bằng lại. You see, if you don't look after your body today, where are you going to live in the future? Và có một câu nói rằng nếu bạn không chăm sóc cơ thể mình ngay bây giờ thì trong tương lai bạn sẽ sống như thế nào? There's no other alternatives. Và rõ ràng là không còn những lựa chọn khác, phải không ạ? Focus on what you've got, not what you haven't got. Hãy tập trung vào những gì mà chúng ta có thể nắm bắt được, thay vì là những gì mà nó đã xảy ra. Because we believe the power that created the body can heal the body. That's our philosophy. Bởi vì tôi tin rằng vào cái nguyên lý cuộc sống đó là sức mạnh tạo ra cơ thể sẽ chữa lành cơ thể. It's hard to argue against. Vậy thì chúng ta có nên tranh cãi về điều này hay không, hay nó quá đúng rồi? So the strength of new image is in our scientifically validated and advanced formula products. Và có thể nói sức mạnh của New Age nằm ở các sản phẩm với công thức cải tiến và được minh chứng khoa học. We lead, we create, others follow. Và chúng ta dẫn dắt, chúng ta tạo lập ra cuộc chơi và tất cả mọi người sẽ theo sau chúng ta. We've also got the best distribution system. Và chúng ta cũng có những nhà phân phối tuyệt vời nhất trên thế giới. The new image leaders in Vietnam are the best in the industry. Và những lãnh đạo Việt Nam là những người tuyệt vời nhất trong những người tuyệt vời. Hey, we put it all together and it's an unstoppable force. Và tất cả chúng ta cùng tạo ra một đội quân không thể ngăn cản. So when you understand our products are affordable and beneficial. Và khi mà chúng ta thấu hiểu sản phẩm thì sản phẩm vừa túi tiền có nhiều lợi ích. Everybody needs them. Có nhu cầu lớn bởi vì tất cả mọi người đều mong muốn, đều có thể sử dụng. And you can trust alpha lipid. Và đây là một sản phẩm đáng tin cậy. So the new image brand is recognized as a designer label. Hãy biến New Image trở thành một cái nhãn hiệu mà được nhiều người tiêu dùng lựa chọn. It's up there with Gucci and Mercedes and Louis Vuitton and new image. Hãy để New Image sánh ngang với những sản phẩm với những thương hiệu như là Mercedes hay là LV hay là những cái nhãn hàng lớn nhất. So we're world leaders in anti-aging stem cell facilitation, colostrum. Và chúng ta cũng là những công ty dẫn đầu thế giới về chống lão hóa và dẫn đầu thế giới về kích hoạt tế bào gốc như là các anh chị nhìn thấy trong sản phẩm Colostem. Colostrum's keeping me young. Colostem thì giúp cho tôi được trẻ hóa như bây giờ. As we get older, we have less stem cells circulating. We have to keep the numbers up. Và chúng ta luôn luôn cần phải giúp cho những cái tế bào của chúng ta, những tế bào gốc được tiếp tục sản sinh ra. We're world leaders in telomere protection, weight management and natural beauty. Và chúng ta cũng là một trong những công ty dẫn đầu thế giới về bảo vệ telomere hay là dẫn đầu thế giới về kiểm soát cân nặng và chăm sóc sắc đẹp. Because colostrum is just as effective on the outside as it is the inside. Bởi vì là sữa non thì có tác dụng cả về bên ngoài và bên trong. You put your finger around the shaker inside and get that little bit of colostrum and put it on your face. Vì mỗi một số anh chị thì tôi nhìn thấy rằng là thậm chí các anh chị cũng thoa sản phẩm của chúng ta lên da, đúng không ạ? So we have a product that's used in every household and we say to the people, change your brand. Don't use another brand.
Và chúng ta có những sản phẩm mà được rất nhiều những hộ gia đình sử dụng và tất cả họ đã thay đổi những cái thương hiệu trong nhà để sử dụng sản phẩm của chúng ta. Get better quality, get a discount, get cashback. It's so sensible. Và rất là dễ dàng khi mà các anh chị đi chia sẻ, các anh chị nói rằng họ hãy sử dụng sản phẩm của chúng ta, hãy thay đổi thương hiệu và sau đó thì họ sẽ được những cái khoản hoa hồng, tiền thưởng hết sức là hấp dẫn, đúng không ạ? So your family's health is too precious to leave to chance. Và cái điều quý giá nhất chính là sức khỏe của chúng ta và gia đình của chúng ta. We say colostrum for every family every day. Và hãy nói một câu cùng đồng thanh với nhau: sữa non cho mọi người, cho mọi ngày. Let's hear it. Hãy cùng nói được không ạ? Sữa non cho mọi người, cho mọi ngày. Sữa non cho mọi người, cho mọi ngày. Again. Một lần nữa đúng không ạ? 1, 2, 3. Sữa non cho mọi người, cho mọi ngày. All right. Well, the goal isn't to live forever. The goal is to create something that will. Và có thể nói rằng mục tiêu sống của chúng ta là không phải là sẽ bất tử, không phải sống mãi mãi, mà mục tiêu của chúng ta là sẽ tạo ra một cái điều gì đó cho nhân loại, cho mọi người. I believe all of us have created the brand new image to last for 1,000 years. Và tôi tin rằng là với sức mạnh của chúng ta sẽ tạo ra sức mạnh của điều mới cho thương hiệu này cho hàng ngàn năm sau, cho mãi mãi. So we've created a legacy. Và chúng ta sẽ tạo ra một di sản. You see, you will be remembered in life not what you harvest, but the seeds that you sow. Bởi vì bạn sẽ được ghi nhớ không phải là bởi những gì bạn thu hoạch, mà sẽ bởi những bao nhiêu hạt giống mà các bạn sẽ gieo trồng lên. We're there to share hope. Và chúng ta đang ở đây để gieo những hạt giống, những cái mầm non hy vọng, an opportunity, an encouragement. Những cơ hội và những sự tưởng thưởng, những sự khích lệ. You see, we don't stop playing because we grow old. Và có thể nói chúng ta không dừng vận động lại khi mà chúng ta già đi. We grow old because we stop playing. That's why I'm still playing. Mà là chúng ta già đi vì chúng ta dừng vận động, và đó là lý do vì sao tôi vận động, tôi vui chơi mỗi ngày. You're in the game of life. The word game says play. Và khi mà chúng ta đang ở trong một trò chơi gọi là trò chơi cuộc sống của chúng ta, và cái từ game ấy nghĩa là chúng ta phải biết chơi. Game doesn't say spectate and watch what's going on. Và trò chơi là chúng ta phải thường xuyên chơi, thường xuyên vận động. It means getting into the arena where the action is. Và đó là nơi mà tất cả chúng ta sẽ cùng nhau đưa ra những hành động. So there I was on my 40 plus 40 birthday. Và đây là cái hình ảnh của bữa tiệc sinh nhật lần thứ 40 cộng 40 của tôi. That was 2 years ago. Và đã 2 năm trước rồi. Because of COVID, we don't have birthdays anymore. We don't count those years. Bởi vì Covid cho nên là 2 năm qua chúng ta không thể tổ chức sinh nhật. Bonus years, okay. Sometimes they refer to me as a recycled teenager. Và đôi khi là tôi nhìn thấy rằng là liệu tôi có đang phải là đang hồi xuân không? So mixed with young people. Bởi vì là tôi gặp gỡ những người trẻ mỗi ngày. So my priceless investment through taking the products has given me 14 years of extended youth. Và có thể nói rằng sự đầu tư vô giá của tôi đó là sự đầu tư vào việc sử dụng sản phẩm, và nó đã đền đáp cho tôi 14 năm thanh xuân được kéo dài thêm. So my biological age is 14 years younger than my chronological age. Bởi vì tuổi sinh học của tôi thì trẻ hơn 14 năm so với tuổi thật của tôi. You see, you only have two choices in life. Bởi vì chúng ta chỉ có 2 lựa chọn trong cuộc sống. I want to keep it simple. Và tôi muốn làm nó rất là đơn giản để có thể chia sẻ. You can either make money or you can make excuses. Bạn có thể kiếm tiền hay là bạn có thể bảo chữa. I've never seen an excuse to put money in a bank account. Tôi chưa từng thấy ai mà luôn luôn bào chữa mà lại có tiền ở trong tài khoản ngân hàng cả. Get excuses out of your life. You either do it or you don't. Hãy bỏ những cái sự bào chữa ra bên ngoài cuộc sống của bạn, chỉ có tập trung vào việc là chúng ta làm được hay không làm được mà thôi. All excuses do is lessen the pain of failure. Và những cái sự bào chữa chính là một cái bài học cho việc là chúng ta thất bại. I showed you a little bit about my background. Và tôi có thể chia sẻ với các bạn một số về cái nền tảng của tôi. I was a sheep shearer. Tôi là một người cạo lông cừu.
That's the hardest physical work that anybody can do. Đó là một cái công việc mà có thể nói là vất vả nhất mà một người có thể làm. I became a sheep shearer because a teacher at school said, if you want to get rich, you got to work hard. Và tôi trở thành một người cạo lông cừu rất là giỏi bởi vì thầy giáo của tôi nói rằng là bạn chỉ có thể là thành công khi mà bạn trở thành những người giỏi nhất. You tell me any child that doesn't want to be rich and successful and have a nice sports car and travel around the world and own their own home. Và bạn có thể kể cho tôi là một cái cậu bé nào hay là một cái người nào đó họ giàu có, họ có tất cả mọi thứ trong tay mà họ không có cái hy vọng hay họ không làm việc hay không? So why do we lose our dreams? Vậy thì tại sao chúng ta lại đánh mất ước mơ của mình? Because so many people say you can't do this and this is too difficult. You don't have the qualifications. Bởi vì đôi khi chúng ta lắng nghe bên ngoài quá nhiều. Có những người nói rằng bạn không thể làm được, bạn không có cơ hội để làm, bạn không có cái bằng cấp để có thể làm được. But everywhere I go around the world, I see people working hard but living in poverty. Nhưng mà mỗi khi mà tôi đến bất cứ nơi nào đó thì tôi có thể thấy được rằng là rất nhiều mọi người đang làm việc vô cùng chăm chỉ. I held the world shearing record. I saw more sheep in one day than anybody else had ever done. Do đó tôi là một trong những người làm việc chăm chỉ nhất và một ngày tôi có thể cạo được lông cừu nhiều hơn số con cừu mà những người ta có thể cạo lông trong cả một tuần hay một tháng. You can't work harder than that. Và bạn rõ ràng là không thể nào chăm chỉ hơn tôi trong cái việc này. And one day a friend of mine said to me, Graham, you're using the wrong plan. Và sau đó thì một người bạn của tôi mới nói tôi rằng là có thể là anh đang chọn sai cái lựa chọn của mình rồi. He said it's mental muscle that creates wealth, not physical muscle. Bởi vì bạn tôi nói rằng là cái công việc mà làm việc đầu óc ấy, nó quan trọng hơn cái công việc mà làm việc chân tay. I want you to think about that because you all work hard. Và tất cả chúng ta hãy cùng nhau nghĩ về điều đó, đó là chúng ta cần phải làm việc một cách thông minh chứ không phải chỉ là mỗi làm việc chăm chỉ mà thôi. So everybody stand up. Hãy cùng tôi đứng lên được không? I want you to say this. Use this. Và tôi muốn các bạn cùng nói với tôi và cùng làm với tôi một cái thông điệp, đó là hãy sử dụng đầu óc, hãy sử dụng trí óc của mình. Use this. Hãy sử dụng đầu óc, hãy sử dụng trí óc. Hãy sử dụng trí óc. This is the brain. Đây là bộ não của chúng ta, đây là trí óc của chúng ta. This is the power. Đây chính là nguồn sức mạnh. This is where success and wealth comes from. Và đây chính là nơi mà những cái di sản, những cái tài sản hay là những cái việc tuyệt vời nhất nó xảy ra cho chúng ta. There's more to it than that. More to it than that. There's more to it than the brain. Và không có gì quan trọng hơn là trí óc của chúng ta. The next move is to touch this. Và tiếp theo thì hãy chạm vào ngực của mình, trái tim của mình. This is the heart. Đây là trái tim. Use Trí óc. this. Touch this. Chạm vào trái tim. Get this. Và sẽ kiếm được tiền để anh chị. Use this. Hãy làm một lần nữa được không ạ? Sử dụng trí óc. Hãy chỉ từ trí óc đến trái tim và sẽ kiếm được tiền. Everybody, your world is in your hands, nobody else's. Và thế giới của chúng ta nằm trong tay của chúng ta. We provide a vehicle, but you've got to use it. Chúng tôi cung cấp công cụ nhưng mà các anh chị phải là những người sử dụng công cụ này. You've got to do the basics whether you like it or not. Hãy làm những điều căn bản, bởi vì mặc dù là bạn có thể thích hay không thích điều đó. Because the basics will determine your destiny. Nhưng mà cái điều căn bản thì nó lại quyết định được cái định mệnh của chúng ta. So not only chase your dream, it's important to catch it. Không chỉ quan trọng trong việc là chúng ta theo đuổi giấc mơ, mà quan trọng là chúng ta phải nắm lấy giấc mơ của mình. Because leaders stand out from the crowd. Bởi vì lãnh đạo thì phải là một người khác biệt với đám đông. Who'd want to be average? Ai muốn sống một đời bình thường có thể giơ tay được không? Out there is average, in here is exceptional. Bên ngoài căn phòng này là những cuộc đời bình thường, nhưng trong phòng này là những con người phi thường. So we want to help people break free from financial struggle and to be able to upgrade their lifestyles. That's our purpose. Và cái mục tiêu của chúng tôi đó là mong muốn giúp đỡ mọi người thoát khỏi đói nghèo và nâng cấp cái phong cách sống của họ. Get rid of those self-imposed shackles that are out there holding people back. Hãy vượt qua khỏi những cái xiềng xích, vượt qua khỏi những cái mà giữ chúng ta đứng im.
Because if you don't build your own dream, you'll be helping somebody build their dream. Bởi vì một câu nói rằng nếu bạn không muốn xây dựng nếu bạn không xây dựng ước mơ của bản thân thì bạn sẽ phải xây dựng ước mơ cho người khác. Because opportunities can be lost in the blink of an eye. Bởi vì một cơ hội nó sẽ có thể mất đi trong nháy mắt mà thôi. If you don't take them, somebody else will. Bởi vì nếu mà các bạn không nắm bắt cơ hội thì người khác sẽ nắm bắt cơ hội. There are many people associated with you that had the same opportunity you have. Bởi vì có rất nhiều người mà họ sẽ có một cái số lượng cơ hội giống như các bạn có thể có. But you saw the big picture and you committed. Nhưng mà khi mà bạn nhìn thấy một cái bức tranh toàn cảnh và bạn nắm bắt lấy cơ hội. That's why you're a 3-star, 4-star or 5-star. Và đó là lý do bạn trở thành 3 sao, 4 sao hay 5 sao. Because you did it and they didn't. Bởi vì bạn nắm bắt cơ hội và người khác thì không làm như vậy. But when they see you, they may try again. Nhưng mà khi họ nhìn thấy bạn thành công, họ sẽ mong muốn là cố gắng trở lại. So we must never ever give up. Do đó đừng bao giờ ngừng lại. So it's Vietnam today and tomorrow is the world. Và Việt Nam hôm nay, thế giới ngày mai. So get prepared. You've got the infrastructure and the knowledge. One day you will build a network around the world. It will happen. Do đó hãy chuẩn bị tất cả những cái cơ sở vật chất, đó chính là cái nền tảng kiến thức của các bạn. Và khi mà chúng ta tập trung cho Việt Nam ngày hôm nay và đến một ngày chúng ta sẽ mở rộng ra thế giới. You are all entrepreneurs, like all of the other entrepreneurs that are creating a dynamic country. Và tất cả chúng ta cũng chính là những doanh nhân giống như những doanh nhân ngoài kia đang cố gắng tạo dựng ra một cái đất nước vô cùng năng động. So don't ever quit. Do đó đừng bao giờ từ bỏ. Doesn't matter how difficult the circumstances may be. Dù cho cái tình huống nó khó khăn như thế nào. That frog is in trouble. Hãy nhìn cái chú ếch kia vẫn luôn luôn cố gắng và không bao giờ từ bỏ. But it hasn't given up. Không từ bỏ các anh chị. You see, you don't get to choose how or when you're going to die. Và chúng ta không thể nào chọn lựa được là khi nào hay là chúng ta sẽ mất đi khi nào và như thế nào. The only choice is how you are living today. Nhưng mà lựa chọn đó là chúng ta sẽ sống như thế nào ngày hôm nay. Today's what's important. Ngày hôm nay hiện tại rất quan trọng. Today you are setting in motion your future. Và hiện tại các bạn đang gửi đến tương lai một cái thông điệp. Never forget that. Don't be impatient. Do đó đừng bao giờ mất kiên nhẫn. If you don't make as much progress today as you want to, you've got tomorrow to catch up. But keep building. Bởi vì nếu như mà chúng ta ngày hôm nay chúng ta chưa làm hết công việc của mình thì ngày mai chúng ta phải cố gắng nỗ lực nhiều hơn, nhưng quan trọng là không bao giờ dừng lại. So life is not measured by the number of breaths that you take. It's measured by the number of breathless moments that you create. Bởi vì cuộc sống thì nó không được đo lường bởi bao nhiêu lần mà chúng ta hít thở, mà nó được đo lường bởi bao nhiêu cái khoảnh khắc mà chúng ta đã tạo dựng lên. I want you to remember that. It's from me to you. Hãy luôn luôn ghi nhớ cái thông điệp này của tôi dành cho các bạn. Because this trip to Vietnam has been breathless for me. Bởi vì những cái khoảnh khắc mà tôi nhận được ở Việt Nam là những khoảnh khắc tuyệt vời nhất đối với tôi. You have touched me. Các bạn đã chạm đến trái tim tôi. You have inspired me. Các bạn đã vô cùng tuyệt vời để chào đón tôi. I have great belief in you and your futures. Và tôi có sự tin tưởng tuyệt đối cho các bạn và tương lai của Việt Nam. So optimum health is as close as your commitment. Do đó tình trạng sức khỏe trong tương lai của chúng ta tùy thuộc vào cam kết của chúng ta với chính bản thân mình. As I look around, I can see you're committed. I can see the sparkle in your eye. I can see the anticipation and the excitement. Và khi mà tôi nhìn vào ánh mắt của các bạn có thể ánh lên, đó là cái sự tin tưởng, cái sự khao khát và cái sự cam kết của tất cả chúng ta. But we've got to share that with other people. Nhưng mà hãy chia sẻ điều đó đến với nhiều người hơn nữa. So again, I'm extremely proud of your achievements. Và một lần nữa tôi tự hào về những gì các bạn đã đạt được. I encourage you all to go forth and multiply. Hãy tiến bước và nhân rộng thành công.